tôi sẽ cho bạn biết một bí mật. Mỗi ngày trong cuộc sống của chúng tôi đều là life searching. Một số điều sẽ làm bạn vui, nhưng một số điều cũng sẽ làm bạn buồn. Đôi khi có thể chỉ là chuyện nhỏ, bạn sẽ vì một cảnh trước mắt cảm thấy không thể giải thích được, thậm chí có thể khiến người ta khiêm tốn đến mức nào. Chúa ơi, tôi thấy một người hàng thực phẩm tổng cộng mua được 37,9 tệ đồ ăn. Ông chủ bận mà quét trả 17,9 đô la để vượt qua, nhưng có thể làm ông chủ. Tất cả đều là những doanh nhân thông minh, làm sao có thể dễ dàng bị lừa như vậy. Quả nhiên ông chủ nghe thấy giọng nói nhắc nhở, phát hiện lập tức chạy ra ngoài gọi người phụ nữ này lại, nhưng phụ nữ lại giả vờ không nghe thấy, thậm chí càng đi càng nhanh. Ông chủ thấy có chuyện không đúng, thế là bước lớn liền đuổi theo người phụ nữ, quay lại cửa hàng, tức giận chất vấn người phụ nữ, nói số tiền bạn đưa không đúng. Đã gọi mày mấy tiếng rồi, còn chạy cái gì nữa? Khi phụ nữ có vẻ hơi tội lỗi, nhưng cũng phản bác rằng tôi lấy đi có gì sai sao? Ông chủ bất đắc dĩ có thể tính lại một lần nữa, nói với người phụ nữ rằng bạn đã mua một miếng thịt lợn. Ngoài ra còn có các món ăn là 37,9 bạn chỉ cho 17,9 và thiếu 20. Người phụ nữ kêu góc áo, tất cả những gì tôi nghe được là 17. Ông chủ nói làm sao có thể? Thịt lợn bạn mua này giá hơn 10 đồng. Không tin tôi gọi lại cho bạn xem. Ông chủ nói tôi muốn lấy thịt lợn trong túi, chuẩn bị gọi lại, nhưng phụ nữ chỉ cầm túi là không buông ra. Ông chủ xem kỹ, nếu bạn không gọi lại, vậy thì bổ sung 20 đồng này đi. Nếu không thì đặt đồ xuống, tôi trả lại cho bạn 17. Đừng trì hoãn, tôi làm. Phía sau còn có mấy khách hàng chờ thanh toán. Lúc này người trong cửa nhìn thẳng vào hắn, người phụ nữ cầm túi chặt hơn, cúi đầu xấu hổ, mặt đỏ đến cổ. Anh ta khiêm tốn nói với ông chủ rằng tiền của tôi không đủ. Buổi trưa, đứa trẻ muốn cải thiện thức ăn cho con tôi. Ngày mai tôi nhất định sẽ trả lại tiền cho bạn. Như vậy ông có được không? Khinh thường hừ một tiếng nói, đừng giả vờ đáng thương như bạn ở đây. Tôi thấy nhiều đồ rồi, bỏ xuống đi. Tôi sẽ trả lại tiền cho bạn. Không bao giờ mong đợi. Người phụ nữ trước mắt khóc lóc, cầu xin ông chủ nói, bạn có thể để anh ta lấy lại đồ ăn trước không? Thiếu 20 tệ. Ngày mai nhất định sẽ trả lại cho tôi, xem chuyện này có gì đó. Điều kiện sống hiện tại về cơ bản đã được cải thiện, nhưng người phụ nữ trước mắt lại đem món ăn và thịt đều coi như bảo bối. Người phụ nữ mặc một chiếc áo khoác rất không vừa, hình như là quần áo ngụy trang màu trắng đã giặt, rất có thể là con anh ấy mặc nó trong quá trình huấn luyện quân sự. Thực sự so với cách ăn mặc của anh ấy như hắn chỉ có nua, vẻ ngoài càng khiến người ta đau lòng hơn. Nhà của chị gái này có thể là gặp phải khó khăn gì đó. Tôi thực sự là không nhìn được nữa, đi ra phía trước nói với ông chủ, người khác mặc áo rách 10 năm Hà Đông truyền Hà Tây. Món ăn chị gái này mua tôi sẽ trả tiền. Chị gái vừa nghe kích động suýt nữa thì quỳ xuống với tôi. Tôi bước nhanh đến quầy hải sản, tùy ý đóng thêm mấy túi nữa. Sau khi thanh toán xong đưa cho chị gái. Sau một thời gian dài từ chối, chị gái mới vô cùng cảm ơn vì đã nhận lời tâm ý. Hỏi đi hỏi lại, công ty liên lạc của tôi nói hôm khác sẽ trả lại tiền cho tôi. Tôi đặt 800 tệ phong bì màu đỏ để tham gia vào túi anh ta. Tiền tuy không nhiều, nhưng hy vọng nó sẽ giúp anh ấy vượt qua. Nhìn hắn một bước, bà quay đầu lại như muốn nhớ. Cái nhìn của tôi kiên quyết cưỡi lên con lừa điện chóng rời khỏi tầm nhìn của hắn. Lúc này tim tôi đang dâng trào. Chỉ cần mỗi người đều cho đi một chút tình yêu, thế sẽ trở thành một thế giới tươi đẹp. Ngang ngàn dặm hành khách một mình sao đi đường trước hoa tạ hoa phi bay đầy trời đỏ sáo hương đoạn có ai. Mùa nắng lại lãng phí thời gian hoàng hôn. Trên gạch có ngày lật người, khi người ta có vinh hùng luôn có lúc gặp nạn. Ai chưa từng cúi đầu khi gặp nạn xuống. Không cần phải giao đáy khi cắn răng. Nhờ bán ngựa mặt mũi ném Dương Trì cũng từng bán bảo làm việc chăm chỉ và lừa hình thành khi xé. Cho dù lật người đừng quá kiêu ngạo, trở lại phải giữ khi lên bờ. Lăng Vân trở lại sắc bén. Ha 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 ha.